Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với Footage Game. Trong tháng vừa qua, dòng game kinh dị đã cho ra mắt những sản phẩm rất thú vị, không chỉ về đồ họa mà còn cả lối chơi mới mẻ. Và gần đây nhất, một tựa game indie đã nhận được sự ủng hộ rất nhiều từ game thủ. Nó sẽ khơi gợi nỗi sợ lớn nhất của những người theo dõi Footage Game. Đúng vậy, đó chính là sợ ma, là một trò chơi kinh dị tâm lý. Phasmophobia được tạo ra bởi duy nhất một nhà làm game dưới cái tên là Kinetic Game, ra mắt bản Early Access vào tháng 9 năm 2020 trên hai nền tảng Windows và VR. Trò chơi đã đem đến cho người chơi những trải nghiệm rợn người khi được tự mình trở thành một thợ săn tâm linh. Game được thiết kế vô cùng đơn giản. Ta sẽ kết hợp cùng với ba người chơi khác để đi vào một khu vực mà trước đó được báo cáo là có xuất hiện các hiện tượng siêu linh, hay trong game gọi là những hồn ma. Nhiệm vụ chính của chúng ta là tìm ra loại ma nào đang có mặt ở khu vực đó và rời khỏi đó nhanh nhất có thể. Hiện tại trò chơi có 3 độ khó là Amateur, Intermediate và Professional. Tùy thuộc vào từng độ khó mà những con ma sẽ tấn công nhiều hoặc ít. Ở chế độ Amateur và Intermediate, bạn sẽ có khoảng thời gian là từ 2 cho đến 5 phút để setup mà không sợ bị hồn ma tấn công. Còn chế độ Professional thì hồn ma sẽ có thể tấn công ngay khi bạn bước vào nhà, nhưng đừng lo vì khả năng này xảy ra rất thấp. Sau khi xong một màn chơi, nếu bạn hoàn thành các manh mối và nhiệm vụ, ta sẽ có một khoản tiền nhỏ để mua các thiết bị tốt hơn và đôi khi là những thiết bị giảm thiểu rủi ro trong quá trình làm việc. Nếu chúng ta bị ma bắt trong bất kỳ một màn chơi nào, ta sẽ mất hết thiết bị và tùy vào số lượng thiết bị nhiều hay ít mà trò chơi sẽ trả lại một khoản tiền bảo hiểm tương ứng. Ban đầu ta sẽ thấy Phasmophobia rất khó chơi, nhưng về sau khi đã hiểu ra nguyên lý hoạt động của những con ma thì ta sẽ tìm ra chúng rất nhanh. Hãy nhớ rằng ưu tiên đầu tiên là phải tìm được căn phòng bị ma ám, vì nếu tìm được nó thì việc xác định loại ma gì sẽ rất là dễ. Căn phòng ma ám sẽ thay đổi theo vị trí của từng màn chơi, nhưng nó luôn có một đặc điểm chung, đó là nhiệt độ phòng rất thấp. Vì thế, ngay từ lúc bắt đầu, cả nhóm chỉ cần cầm máy đo nhiệt độ và kiểm tra tất cả các phòng trong nhà. Phòng nào có nhiệt độ dưới 7 thì nó chính là căn phòng bị ma ám. Còn những bản đồ lớn như trường học hoặc bệnh viện thì nếu bạn chưa tìm ra căn phòng ma ám mà hồn ma đã bắt đầu tấn công thì hãy trốn vào một căn phòng và nghe tiếng bước chân của con ma. Vì sao lại như vậy? Thì trong Phasmophobia, những hồn ma khi hoạt động 10 luôn di chuyển rất nhanh từ căn phòng ma ám đến chỗ người chơi. Vì thế khi hồn ma tấn công mà chúng ta trốn và không nghe thấy gì, có nghĩa là căn phòng bị ma ám cách chúng ta rất xa. Nên hồn ma chưa kịp đi từ căn phòng ma ám đến chỗ chúng ta thì nó đã biến mất. Bây giờ ta sẽ đi vào phần phân tích, nhưng mình muốn lưu ý với các bạn rằng đây chỉ là một trò chơi, nên những thông tin sau đây mình chỉ bổ sung trên phương diện trò chơi, nên hy vọng các bạn đừng suy nghĩ quá sâu về nó. Ta biết rằng Phasmophobia lấy cảm hứng từ hội chứng sợ ma. Vậy thì sợ ma là gì? Sợ ma là điều mà chúng ta, đa số ai cũng từng cảm thấy khi còn nhỏ. Chúng ta sợ một mình và cảm thấy bất an ở những nơi tối hoặc vắng người, ám ảnh về một sự tồn tại nguy hiểm nào đó. Tại sao lại có những điều đó? Thì thật ra việc sợ ma là do từ nhỏ não chúng ta đã tiếp xúc với những thông tin kinh dị quá sớm. Những lời đe dọa, nói rằng ở một mình thì sẽ bị ma bắt, hay cảnh báo rằng ma quỷ thường trốn ở trong bóng tối. Đa phần chúng ta thường sợ những thứ mà chúng ta không thể giải thích, và não ta sẽ tự đặt ra một nguyên nhân, đó là do ma quỷ. Ví dụ như hai đứa trẻ nhìn thấy một bóng đen đứng ngoài cửa sổ, đứa trẻ thứ nhất sẽ nghĩ rằng đó là ma, còn đứa thứ hai sẽ nghĩ rằng đó là trộm. Từ đó ta kết luận rằng đứa trẻ thứ nhất bị mắc hội chứng sợ ma. Hiện tại trong trò chơi có tất cả 7 khu vực bị ma ám gồm 5 nhà dân, một trường học và một bệnh viện tâm thần. Trong nhật ký của trò chơi cũng cho ta thông tin về 12 loại ma khác nhau. Tất cả chúng đều có thể được xác định thông qua 3 yếu tố đặc thù của từng loại, và chúng thể hiện qua các bằng chứng. Nếu bạn lấy đèn UV soi vào cửa và thấy dấu vân tay thì đó là bằng chứng fingerprint. Chữ viết hoặc ký tự kỳ lạ là bằng chứng ghost writing. Nhiệt độ dưới không là bằng chứng freeze temperature. Máy EMF báo sáng 5 đèn là bằng chứng EMF level 5. Dùng máy giao tiếp linh hồn và nghe thấy tiếng nói là bằng chứng spirit box. Cuối cùng là nhìn thấy trong căn phòng ma ám có đốm sáng bay bay là bằng chứng God of. Do các loại ma được xác định thông qua những bằng chứng, còn bằng chứng thì được tìm thấy thông qua những thiết bị điện tử. Từ những manh mối đó, ta có thể xác định những con ma mà chúng ta thấy trong trò chơi đều là thật. Nhưng may mắn là tất cả những con ma mà chúng ta gặp trong trò chơi, dù chúng là gì thì chúng đều chắc chắn nằm trong 12 loại ma được liệt kê trong danh sách. Vậy cụ thể 12 loại ma này là gì? Loại ma đầu tiên là Spirit. Nó được xem là khá phổ biến. Spirit là linh hồn của sinh vật từ cõi chết nhưng lại hiện về cõi sống dưới hình thái của một bóng trắng mờ. Spirit thường là những người chết đột ngột, không rõ nguyên nhân. Cũng chính vì thế mà họ luôn luẩn quẩn quanh nơi mà họ chết. Loại thứ hai là Wet. Loại ma bắt nguồn từ văn hóa Scotland, được xem là một linh hồn xấu xa. Khi còn sống họ luôn tìm cách để hại người, và đến khi chết họ vẫn muốn làm điều đó. Wet là loại ma cực kỳ nguy hiểm vì mục đích chính của chúng là phá hoại và gây hại cho người sống.
Loại thứ ba là Phantom. Đây là một loại ma đặc biệt. Chúng được xem như những người canh gác. Những linh hồn trở thành Phantom thường có một vật mà họ rất yêu quý khi còn sống, và đến khi chết đi, các Phantom vẫn tiếp tục canh giữ và bảo vệ vật đó. Loại thứ tư là Poltergeist, hay còn gọi là những linh hồn ồn ào. Poltergeist là những thực thể phi vật chất được tạo ra từ những cảm xúc tức giận và bạo lực. Chúng có thể tác động vật lý lên vật chất như ném đồ, kéo chân hay nắm tóc. Loại thứ năm là Banshee, linh hồn từ thần thoại Ireland, được cho là kẻ báo tin của sự xui xẻo. Đi kèm với tiếng khóc, rên rỉ, Banshee là linh hồn của những kẻ căm ghét xã hội, ghen ăn tức ở. Họ chết đi và trở thành Banshee, và vẫn giữ nguyên bản chất của mình. Họ vẫn căm ghét mọi người và cảm thấy vô cùng vui sướng khi nhìn thấy mất mát của người khác. Loại thứ sáu là Jinn. Đây là linh hồn tôn giáo, nguồn gốc từ Ả Rập. Trong những lý thuyết thần học thì những người đặt niềm tin cực mạnh về bất kỳ loại tôn giáo nào khi còn sống vẫn có thể trở thành Jinn. Một hồn ma Jinn tốt hay xấu thể hiện qua niềm tin tôn giáo của nó. Nếu tôn giáo của nó hướng thiện thì sẽ là một Jinn tốt, còn nếu là dị giáo thì sẽ là một Jinn rất là xấu. Loại thứ bảy là Ma, linh hồn độc ác bắt nguồn từ đất. Ma chính là nguồn gốc tạo nên các ác mộng. Chúng vui vẻ khi nhìn thấy sự bất lực của người khác. Ma là linh hồn của những người có xu hướng bắt nạt, lăng mạ hoặc đè đầu cưỡi cổ người khác khi còn sống. Ma thường hay ở gần những người có áp lực nặng nề trong cuộc sống. Chúng đầu độc con người bằng những điều tồi tệ để họ cảm thấy sợ hãi và bất lực. Loại thứ 8 là Revenant, linh hồn báo thù có nguồn gốc từ Pháp. Theo như tên gọi của nó, Revenant là những linh hồn tức giận sau cái chết của mình. Họ không thể yên nghỉ cho đến khi trả thù được những kẻ đã gây ra cái chết của họ. Một linh hồn trở thành Revenant khi họ có một điều gì đó cần phải làm hoặc một uất ức chưa thể buông bỏ. Loại thứ 9 là Shay. Loại linh hồn này khá đơn giản. Nếu Spirit hiện về cõi sống dưới dạng các bóng trắng, thì Shay hiện về dưới hình thái của chính họ khi còn sống. Ví dụ khi đang đi trên đường, bạn đi ngang qua một người nào đó, nhưng khi nhìn lại thì không thấy người đó nữa. Vài giả thuyết nhận định rằng chúng ta nhìn thấy Shay thường xuyên hơn chúng ta tưởng, nhưng chỉ nhận ra điều đó khi nhìn thấy chúng ở những nơi vắng vẻ. Loại thứ 10 là Demon. Loại này thì không cần phải nói, vô cùng độc ác. Demon được tạo ra bởi tội lỗi của những linh hồn khi họ còn sống, như giết người, sát nhân hàng loạt hoặc là những kẻ tra tấn. Những kẻ này nhận ra tội lỗi của mình nhưng không chịu ăn năn mà còn lấy đó làm niềm vui. Demon thường rất thích tội lỗi và chúng sống nhờ tội lỗi, nên chúng thường dẫn dụ người sống làm những điều xấu. Loại thứ 11 là Yurei, loại ma trong văn hóa Nhật Bản, là linh hồn được sinh ra dưới hình dạng người chết để thực hiện điều cuối cùng mà người đó mong muốn. Yurei giống Revenant về mặt mục đích, nhưng về hình thức thì khác nhau. Revenant là linh hồn của người chết, còn Yurei là linh hồn được tạo ra bởi cảm xúc của người chết. Loại cuối cùng là Oni, cũng là một loại ma của Nhật. Oni hay còn gọi là yêu tinh hoặc là quỷ lùn. Oni và Demon đều giống nhau, chỉ khác nhau về tên gọi. Theo thần học Nhật Bản, những kẻ xấu xa nhất không thể thay đổi được nữa thì mới thành Oni sau khi chết. Và vì Oni và Demon giống nhau nên đây cũng là một loại ma nguy hiểm và sẽ tấn công mà chẳng cần có mục đích. Đó là phân tích về tất cả 12 loại ma hiện có trong Phasmophobia. Vậy thì cuối cùng câu chuyện của Phasmophobia là gì? Dựa vào bản đồ thì những khu vực ma ám đều nằm tại Bắc Mỹ. Khi bước vào gara sẽ có một giọng nói cất lên. Như các bạn đã thấy thì ở câu thứ hai, dịch ra có nghĩa là tôi có danh sách những người đang cần sự trợ giúp của bạn. Từ đó có thể suy ra thợ săn ma mà chúng ta điều khiển là người đi giúp đỡ hoặc nhận sự giúp đỡ từ các thợ săn khác. Mình có giả thuyết rằng câu chuyện trong Phasmophobia nói về một câu lạc bộ săn ma. Điều thú vị của câu lạc bộ săn ma này là những thành viên của nó đều là những người mắc hội chứng sợ ma. Mục đích của câu lạc bộ là muốn khiến cho mọi người trở nên tỉnh táo hơn thông qua việc tiếp cận các linh hồn bằng phương pháp khoa học. Giả thuyết này cũng dựa vào các manh mối như camera được set up sẵn, mọi người đứng sẵn trong xe tải, thông tin được ghi chú sẵn, dường như mọi thứ đã được dự phòng ngay từ đầu. Trong trò chơi, khi chúng ta bị ma bắt, ta sẽ thấy có hai bàn tay che mắt, hình ảnh của hồn ma đứng trước chúng ta và sau đó một tiếng bóng đèn bị bể. Cách thể hiện này giống như kiểu là hồn ma đã làm cho ta mất hết lý trí và ta chết do bị căng thẳng cực độ. Nếu các bạn đã chơi game thì chắc chắn các bạn sẽ để ý là khi thông số tỉnh táo của chúng ta quá thấp, thường là dưới 50% hoặc dưới 70% khi gặp Demon, thì lúc đó hồn ma mới xuất hiện và tấn công chúng ta. Đó chính là điều mà trò chơi muốn ta hiểu, rằng những hồn ma không phải là tác nhân gây ra cái chết mà là do sự căng thẳng trong chính chúng ta. Sự căng thẳng đó khiến chúng ta mất tỉnh táo và luôn lo sợ. Phasmophobia cho ta được trải nghiệm cảm giác sợ sệt khi có một thực thể vô hình theo dõi, mà còn rèn luyện cho ta sự tỉnh táo. Thông qua từng màn chơi, từng linh hồn, thứ quan trọng nhất không phải là thiết bị tiên tiến hay nhiều tiền,
mà chính là sự tỉnh táo. Vì chỉ khi tỉnh táo, bạn mới chủ động cho mọi thứ, hiểu ra các vấn đề và giải quyết các vấn đề theo hướng khoa học. Theo như các thông tin từ trailer của trò chơi, trong tương lai, Phasmophobia dự định sẽ ra mắt 3 bản đồ mới gồm một nhà tù, một chung cư và một dinh thự. Họ còn dự định sẽ làm thêm âm thanh cho hồn ma khi tấn công người chơi để tăng sự sợ hãi. Đây là một tựa game hay và hy vọng với sự thành công của nó, Kinetic Game sẽ cho ta thêm những trải nghiệm mới mẻ về thế giới linh hồn và có lẽ là một cốt truyện hoàn chỉnh trong bản ra mắt chính thức của trò chơi. Và đó là giả thuyết của Vertic Game cho tựa game kinh dị tâm lý Phasmophobia. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment bên dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi Vertic Game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nhé.